ấy dùng cả đời y thuật để chữa mắt cho bà ngoại, nhưng lại bị cả nhà mợ Trịnh chế giễu cay nghiệt. Chỉ là một con bé nhà quê, lấy đâu ra tự tin mà dám mơ chữa mắt cho bà già. Tiểu Liên, sao con nói anh Giao vậy? Mắt mẹ, nó chắc chắn chữa được. Lý Vệ Quốc, anh nói nó là lang băm còn không chịu. Thật sự tin nó chữa được mắt mẹ anh sao? Nếu nó giỏi y thuật thật, mười mấy ngày rồi. Mắt mẹ anh, sao vẫn chẳng có chút cảm giác nào? A Giao bảo phải đi Liêu Châu Thất Thị mở viện. Nếu Trình Giao giỏi vậy thật, sao còn cùng bố mẹ chạy nạn đến Kinh Thành? Trịnh Tiểu Liên càng nghĩ càng thấy mình thiệt. Cô ta nhìn Lý Vệ Quốc, bực bội quát, anh còn đứng đây làm gì? Mau đi mua rau làm cơm đi. Tối nay cậu Lỵ với Xuân Minh ăn ở đây. Tôi đi ngay. Nhưng vừa nói xong, đã bị Trình Giao và Vương Ninh bước ra nghe thấy. Cô ở đây nói linh tinh gì vậy? Mắt tôi giờ đã đỡ hơn rất nhiều rồi. A Giao giỏi thế này, sao không chữa luôn cái mắt lé của cô đi? Trình Giao nghe ra ý mỉa mai của Trịnh Tiểu Liên. Mắt bố tôi là tật bẩm sinh, khác với mắt bà ngoại. Nếu đã vậy, mẹ, con xin chúc mừng trước. Vài ngày nữa mẹ sẽ nhìn rõ như người thường. Mọi thứ bình thường. Cô nhấn mạnh từ chúc mừng. Trương Lũy bên cạnh nghe vậy liền nói, cậu ơi, nếu mắt cậu khỏi thật, cháu sẽ mang 10 cân thịt lợn đến chúc mừng. Chuyện này sao thiếu tôi được? Nếu Lũy đã mua đồ, thì tôi lo chỗ và cơm nước, cả nước uống nữa. Đến lúc đó, ta bày tiệc ăn mừng một bữa ra trò. Sở dĩ họ dám hứa hẹn dễ dàng, chỉ vì nghĩ Trình Giao còn trẻ, chẳng biết gì về y thuật. Vương Ninh định nói gì đó, Trình Giao đã lên tiếng. Nếu vậy, tôi thay bà ngoại cảm ơn mọi người trước. Hy vọng mọi người đừng nói suông là được. Yên tâm, chúng tôi nói là làm. Sáng mùng 1, Trình Giao cùng bố mẹ ra chợ bán hàng. Vừa đến cổng trường, đã thấy Trịnh Bình Bình cũng như họ, bán que chiên và gà chiên, mà giá còn rẻ hơn họ. Quả nhiên không ngoài dự đoán, biết quán que chiên mới rẻ hơn nhà Trình Giao. Khách mua que chiên đều chạy sang Trịnh Bình Bình. A Giao, hôm nay nhà mình không bán nổi cây que nào sao? Không sao đâu mẹ, mình có trà trái cây ngon. Họ không có đâu. Cái cô Trịnh Bình Bình này xấu tính quá. Trước đây cố tình phá quán mình, giờ lại bắt chước mình. Bố đừng giận, sau này kẻ bắt chước sẽ càng nhiều. Ngành đồ ăn vặt vốn dĩ trăm hoa đua nở, tiếp theo cứ dựa vào bản lĩnh mà kiếm tiền. Nói xong, Trình Giao quảng bá trà trái cây. Tin vui đây. Hôm nay mua 6 đồng que chiên và gà chiên, tặng một ly trà trái cây mát lạnh, đẹp da. Mọi người nghe bảo đẹp da, lại mát lạnh giải khát, lập tức bỏ ý định sang chỗ Trịnh Bình Bình, mua nhiều thứ bên đó. Ông chủ, tôi muốn một miếng gà chiên, 3 que rau mùi, 2 que bò. Có được tặng ly trà trái cây không? Có chứ, cô xinh đẹp chờ chút nhé. Chẳng mấy chốc, quầy Trình Giao đông nghịt người. Trịnh Bình Bình thấy khách lại bị Trình Giao cướp mất, mặt mày đầy vẻ khó chịu. Con nhỏ đáng ghét này, sao lại làm được cái trà trái cây gì đó? Đầu nó chứa cái gì vậy? Đúng lúc này, Mã Thập Tam, người gặp trên tàu, bước tới. Cô Trình, cô là... Tôi là Mã Thập Tam, người mà trước đây trên tàu, cô dạy tôi cách giảm ho. Học cách giảm ho, còn cho tôi bài thuốc chữa ho. Hóa ra là anh. Nhìn anh thế này, gần đấy chắc ngủ ngon lắm nhỉ? Cũng nhờ cô cả đấy, nếu không có cô, giờ tôi chắc vẫn bị cái ho chết tiệt, hành cho mất ngủ. Đúng vậy, cô Trình, để tôi giới thiệu. Đây là vợ tôi, Sở Huệ Bình. Cô Trình, chào cô. Tôi hay nghe chồng nhắc đến cô. Hôm nay cuối cùng cũng gặp được. Chị Sở, chào chị. Tôi là Trình Giao. Cô Trình, tôi với vợ hôm nay tìm cô đột ngột.
Ngoài cảm ơn cô ra, còn có chuyện muốn nhờ cô giúp. Nếu có chuyện cần nói, đường phố chắc không tiện. Anh Mã, chị Sở, nhà tôi ở gần đây. Nếu không ngại, hai người theo tôi về uống trà nhé. Không ngại, không ngại. Có gì mà ngại chứ? Ba người ngồi xuống. Mã Thập Tam kể Trình Giao về bệnh của mẹ nuôi. Hy vọng cô xem giúp. Cô Trình, mẹ nuôi tôi giờ ăn không nổi. Chúng tôi mời nhiều bác sĩ mà không đỡ. Hết cách mới đến nhờ cô. Theo anh tả, tôi thấy cụ không mắc bệnh nan y. Nhưng chưa gặp cụ, tôi chưa dám kết luận. Vậy đi, chiều mai tôi ghé qua xem. Thấy Trình Giao đồng ý xem bệnh cho cụ Toàn. Mã Thập Tam vui lắm. Cô Trình, chiều mai tôi với vợ qua đón cô nhé. Xong chuyện cụ Toàn, Mã Thập Tam lấy 2 sấp tiền từ cặp ra. Cô Trình, cảm ơn cô chữa ho cho tôi. Đây là chút lòng thành. Cô nhất định phải nhận. Chừng 2 vạn. 2 vạn sau này có thể chẳng là bao. Nhưng giờ là năm 98. Anh Mã, số tiền này nhiều quá, tôi không nhận đâu. Cô Trình, với người thường thì số tiền này có thể hơi nhiều. Nhưng với nhà họ Mã thì không. Cô không biết đâu. Tôi bị cái ho đó hành khổ sở thế nào. Nếu cô không nhận số tiền này, tôi thật sự ăn ngủ không yên. Mã Thập Tam nói đến mức này. Trình Giao biết nếu còn từ chối, nhà họ Mã sẽ nghĩ cô có ý đồ khác. Nếu anh Mã đã khăng khăng, thì tôi xin nhận vậy. Thấy cô nhận tiền, Mã Thập Tam và Sở Huệ Bình thở phào. Cùng Trình Giao, hẹn giờ chiều mai đón cô. Và địa điểm xong, rồi xin phép rời đi. Thời gian trước mắt sang chiều hôm sau, Trình Giao cùng Mã Thập Tam đến nhà họ Toàn để chữa bệnh cho cụ Toàn. Chị dâu, đây là vị thần y tôi nhắc. Cô Trình. Đây là Toàn phu nhân. Chị Toàn chào chị. Cô Trình chào cô. Nói xong, Chu Ngọc Đình nhìn vào biệt thự, gọi to một tiếng. Cửu gia, ra đây nào. Đến đây. Giọng vang lên trong không khí nghe quen quen. Trình Giao khẽ ngẩng mắt, nhìn rõ mặt đối phương. Cả hai đều ngẩn ra. Là anh Chia cô, hai người gần như đồng thanh, rồi cùng bật cười ăn ý. Anh Toàn Chia Trình Giao. Chu Ngọc Đình ngớ người. Con trai cưng của bà đang cười với Trình Giao. Làm mẹ, không ai hiểu con trai mình hơn bà. Trần Cửu Nghiễn tính lạnh lùng, chưa từng yêu ai. Với mọi cô gái đều lạnh nhạt, như ông cụ non. Nhưng hôm nay bà thấy Trần Cửu Nghiễn cười với Trình Giao. Cửu Nghiễn, con quen cô Trình sao? Dạ, nhưng con không biết cô ấy là người chữa ho cho anh. Đây đúng là duyên trời định. Mọi người đừng đứng đây nữa. Mau lên lầu xem mẹ nuôi đi. Đúng, mau lên lầu. Lão Triệu và mọi người đã lên tầng 3 biệt thự từ sớm. Mẹ, anh Mã đưa cô Trình đến rồi. Nghe câu này, Triệu Sinh và Triệu Dĩ Nham trong phòng nhanh chóng phát hiện Trình Giao đứng đó. Triệu Dĩ Nham không hiểu sao, cô ta rõ ràng chưa từng gặp Trình Giao bao giờ. Nhưng Trình Giao không chỉ cho cô ta cảm giác quen thuộc lạ lùng, mà còn khiến cô ta cảm thấy nguy cơ lớn. Lão Triệu, đây là cô Trình, người chữa khỏi ho cho tôi. Có phải trẻ mà tài không? Đúng là trẻ mà tài thật. Mẹ nuôi, đây là cô Trình. Khoảnh khắc nhìn thấy Trình Giao, cụ Toàn như thấy được nàng dâu tương lai, mặt lập tức rạng rỡ nụ cười. Cháu tên gì vậy? Bà già này điên rồi sao? Sao lại nhiệt tình với một con nhóc như vậy? Lão bất tử này có biết không? Chỉ có tôi mới là nàng dâu tương lai của nhà họ Toàn. Cháu là Trình Giao. Trình Giao, tên hay lắm. Bà ơi, để cháu bắt mạch cho bà. Trình Giao thong thả bước tới, mắt chăm chú nghe mạch. Con nhóc chết tiệt này giả vờ gì chứ? Ngay cả bố tôi cũng không chữa được bệnh của lão Toàn.
Cô ta dựa vào đâu mà làm được? Cô Trình, chú Mã bảo cô rất giỏi. Là kỳ nữ hiếm có. Vậy giờ chắc cô đã chẩn ra. Bệnh của bà toàn là gì rồi đúng không? Và có nắm chắc chữa khỏi cho bà không? Trình Giao không đáp lời Triệu Dĩ Nham, mà nhìn sang Chu Mộc Đình, cất giọng nhẹ nhàng. Chị Toàn, cho tôi hỏi, trong phòng bà có đốt hương quê nhĩ lập không?